Đâu? Vé số ế, trời mưa ế quá à. Tôi bán lại 8.000 vé, 8.000 vé cô bác ơi, cô bác nào mua? Trời cô lấy 9.000 mà sao cô bán 8.000? Tại vì trời mưa tôi bán ế quá à, không ai mua vậy. Trả cho đại lý cô. Đại lý nó không cho trả con ơi. Đại lý nào giấc này còn trả được mà. Đại lý nào gạch giá rồi sỏi không có cho trả được vé số. Dạ dạ. Là 8.000 vé, 8.000 vé cô ơi. Thôi vậy để con mua cô 9.000 vé, con trả cô 10.000 vé. Con cũng còn nhóc chứ. Cô bán là 8.000 à, con mua ủng hộ cô đi. Dạ. Thôi mốt trời mưa lấy ít được rồi cô ơi, đừng lấy nhiều nha. Bây giờ người ta giao cho mình cây là mình phải bán hết cây. Rồi nó đưa nhiều mình bán nhiều. Mình đâu lấy ít được, người ta đâu chịu. Sao ngộ vậy? Trời nắng cũng vậy, trời mưa cũng vậy à. Nó muốn giao nhiều giao hả? Dạ dạ thôi. Vậy cái này không hiểu, coi gán bán lên đi cô.